Ronaldo khép lại giấc mơ World Cup, danh hiệu duy nhất còn dang dở. Có những trận thua chỉ khiến một đội bóng dừng bước, nhưng cũng có những trận thua khép lại cả một chương trình lịch sử của bóng đá thế giới. Tiếng còi mãn cuộc tại Dallas vang lên. Cristiano Ronaldo đứng lặng giữa sân. Không còn những cú ăn mừng quen thuộc, không còn những tiếng hô siêu vang dội. Chỉ còn một ánh mắt chất chứa sự tiếc nuối của người đã chinh phục gần như mọi đỉnh cao trong bóng đá, ngoại trừ World Cup. Bồ Đào Nha thất bại 0-1 trước Tây Ban Nha ở vòng 16 đội. 0-1 trước Tây Ban Nha ở vòng 16 đội. Bàn thắng ở những phút bù giờ đã chấm dứt hành trình của Celeste áo châu Âu và gần như khép lại luôn giấc mơ World Cup của Cristiano Ronaldo ở tuổi 41. Điều trớ trêu là trong trận đấu có thể là cuối cùng của mình tại World Cup, Ronaldo vẫn là cầu thủ tạo ra nhiều mối đe dọa nhất bên phía Bồ Đào Nha. Anh buộc Unai Simon nhiều lần phải trổ tài cứu thua, chiến đấu đến những phút cuối cùng. Nhưng điều kỳ diệu đã không xuất hiện. Liệu thất bại này có thực sự đến từ Cristiano Ronaldo hay nguyên nhân nằm ở cách vận hành chiến thuật của Roberto Martinez? Vì sao một Bồ Đào Nha sở hữu rất nhiều ngôi sao lại bất lực trước Tây Ban Nha? Và liệu đây có phải là lời chia tay cuối cùng của một trong những cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử bóng đá? Ngay bây giờ, hãy cùng Sky Nha Trang nhìn lại toàn bộ diễn biến, những thống kê đáng chú ý và phân tích những nguyên nhân khiến giấc mơ World Cup của Cristiano Ronaldo khép lại trong đầy tiếc nuối. Giấc mơ nâng cao chiếc cúp vàng World Cup của Cristiano Ronaldo có lẽ sẽ mãi mãi không trở thành hiện thực. Thất bại 0-1 trước Tây Ban Nha ở vòng 16 đội World Cup 2026 không chỉ khép lại hành trình của đội tuyển Bồ Đào Nha, mà còn nhiều khả năng đánh dấu lần cuối cùng người hâm mộ được chứng kiến Ronaldo xuất hiện tại sân chơi bóng đá lớn nhất hành tinh. Khi máy quay hướng về Ronaldo sau tiếng còi mãn cuộc, mọi cảm xúc dường như hiện rõ trên gương mặt anh. Không cần một lời nói, không cần một cử chỉ mạnh mẽ. Chỉ có sự lặng im của một huyền thoại vừa chứng kiến giấc mơ lớn nhất trong sự nghiệp khép lại. Có lẽ ai cũng hiểu World Cup 2026 rồi sẽ kết thúc với Ronaldo bằng một hình ảnh như vậy. Điều duy nhất người ta không biết trước là anh sẽ rơi nước mắt vì hạnh phúc hay vì tiếc nuối. Thực tế, trước giải đấu này, rất ít chuyên gia đánh giá Bồ Đào Nha là ứng cử viên hàng đầu cho chức vô địch. Đội bóng của Roberto Martinez sở hữu nhiều ngôi sao, nhưng chưa bao giờ tạo cảm giác đủ ổn định để chinh phục chiếc cúp vàng. Suốt nhiều năm qua, câu hỏi lớn nhất dành cho đội tuyển Bồ Đào Nha vẫn luôn là liệu Cristiano Ronaldo còn nên là lựa chọn đá chính? Đó là cuộc tranh luận đã xuất hiện từ World Cup 2022 tại Qatar và tiếp tục trở thành chủ đề nóng ở World Cup 2026. Có ý kiến cho rằng nếu Roberto Martinez mạnh dạn trẻ hóa đội hình và giảm vai trò của Ronaldo, Bồ Đào Nha có thể chơi thanh thoát hơn. Nhưng cũng có không ít người tin rằng chỉ riêng sự hiện diện của Ronaldo đã mang lại giá trị tinh thần không gì thay thế được. Dù đứng ở góc nhìn nào, không ai có thể phủ nhận tầm vóc mà Cristiano Ronaldo đã tạo dựng trong màu áo đội tuyển quốc gia. Trận gặp Tây Ban Nha là lần thứ 2 đầu Bam Ronaldo khoác áo đội tuyển Bồ Đào Nha nhiều hơn bất kỳ cầu thủ nam nào trong lịch sử bóng đá quốc tế. Anh cũng đang nắm giữ kỷ lục ghi nhiều bàn thắng nhất ở cấp độ đội tuyển quốc gia với 140 lập công. Những con số ấy có thể còn được nối dài. Nhưng giấc mơ vô địch World Cup thì đã khép lại. Trong buổi họp báo trước trận đấu, Ronaldo từng chia sẻ, đây sẽ là kỳ World Cup cuối cùng của tôi, nhưng tôi hy vọng ngày mai sẽ chưa phải là trận đấu cuối cùng. Đó là lời nói chứa đựng rất nhiều cảm xúc và tiếc rằng điều anh không mong muốn cuối cùng đã trở thành hiện thực. Nếu chỉ nhìn vào màn trình diễn trên sân, Ronaldo không hề chơi tệ. Trong một trận đấu chặt chẽ và giàu tính chiến thuật, anh vẫn là cầu thủ nguy hiểm nhất bên phía Bồ Đào Nha. Ngay trong hiệp 1, Ronaldo đã tung ra cú dứt điểm hiểm hóc buộc Unai Simon phải bay người cứu thua từ góc hẹp. Ít phút sau, anh tiếp tục khiến thủ thành Tây Ban Nha phải trổ tài cản phá sau một pha bóng bật ra trong vòng cấm. Đó cũng là những cú sút trúng đích đầu tiên mà Tây Ban Nha phải đối mặt trong hiệp 1 tại World Cup 2026. Dẫu vậy, Ronaldo vẫn không thể ghi bàn thắng thứ 11 trong sự nghiệp tại các kỳ World Cup. Ngoài 3 tình huống dứt điểm đáng chú ý, anh gần như bị cô lập trước hệ thống phòng ngự được tổ chức rất chặt chẽ của Tây Ban Nha. Và rồi, khi tất cả đều nghĩ trận đấu sẽ phải bước sang hiệp phụ,
Mikel Merino xuất hiện với bàn thắng quyết định ở phút bù giờ, trừng phạt sự thiếu sắc bén của Bồ Đào Nha. Sau tiếng còi mãn cuộc, mọi ống kính truyền hình đều hướng về Ronaldo. Không phải vì anh là người ghi bàn, mà bởi tất cả đều hiểu họ đang chứng kiến khoảnh khắc khép lại một hành trình lịch sử. Cristiano Ronaldo là một trong hai cầu thủ duy nhất từng góp mặt ở 6 kỳ World Cup. Anh cũng là cầu thủ đầu tiên ghi bàn trong cả 6 kỳ World Cup liên tiếp. Từ nước Đức năm 2006 cho đến World Cup 2026, Ronaldo đã liên tục thay đổi, thích nghi và duy trì đẳng cấp trong suốt 2 thập kỷ. Đó là điều mà rất ít cầu thủ trong lịch sử bóng đá thế giới có thể làm được. Trung bình, Ronaldo ghi một bàn sau mỗi 201 phút thi đấu tại World Cup. Anh có 25 bàn thắng sau 57 trận ở các giải đấu lớn cùng đội tuyển Bồ Đào Nha. Với 27 lần ra sân tại World Cup, anh chỉ còn kém Lionel Messi về số trận thi đấu ở sân chơi này. Đặc biệt, tại World Cup 2026, Ronaldo cũng đã xóa bỏ nỗi ám ảnh lớn nhất trong sự nghiệp khi ghi bàn đầu tiên ở vòng đấu loại trực tiếp. Pha lập công từ chấm phạt đền ở vòng 32 đội giúp anh trở thành cầu thủ lớn tuổi nhất từng ghi bàn ở vòng Knockout World Cup khi đã 41 tuổi. Đó là một cột mốc đáng nhớ, nhưng không đủ để biến World Cup thành cái kết hoàn hảo. Bởi cuối cùng, chiếc cúp vàng vẫn là danh hiệu lớn duy nhất còn thiếu trong bộ sưu tập đồ sộ của Cristiano Ronaldo. Khi World Cup 2030 diễn ra, Ronaldo sẽ bước sang tuổi 45. Ý tưởng được thi đấu tại một kỳ World Cup trên chính quê hương Bồ Đào Nha nghe thật lãng mạn. Nhưng ngay cả với một biểu tượng về ý chí và thể lực như Ronaldo, điều đó gần như là bất khả thi. Thế nhưng, dù không thể hoàn tất giấc mơ World Cup, những gì Ronaldo để lại sẽ không bao giờ bị lãng quên. 233 trận đấu quốc tế, 146 bàn thắng, 6 kỳ World Cup. Cầu thủ đầu tiên ghi bàn ở 6 kỳ World Cup liên tiếp. Hàng loạt kỷ lục mà có lẽ phải mất rất nhiều năm, thậm chí nhiều thập kỷ, mới có người đủ khả năng chinh phục. World Cup 2026 đã khép lại với Cristiano Ronaldo, nhưng di sản của anh sẽ còn sống mãi trong lịch sử bóng đá. Bởi cũng giống như rất nhiều huyền thoại trước đây, Ronaldo đã chứng minh rằng ngay cả những cầu thủ vĩ đại nhất cũng không thể sở hữu tất cả. World Cup vẫn là danh hiệu duy nhất còn thiếu trong sự nghiệp lẫy lừng của anh. Với đội tuyển Bồ Đào Nha, thất bại này cũng mở ra một chương mới. Thế hệ Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Rafael Leão, Vitinha, Gonzalo Ramos cùng nhiều tài năng trẻ khác sẽ phải học cách bước ra khỏi cái bóng quá lớn của Ronaldo để viết tiếp lịch sử cho bóng đá Bồ Đào Nha. Còn với Cristiano Ronaldo, dù anh có tiếp tục khoác áo đội tuyển quốc gia hay không, cái tên ấy vẫn sẽ mãi được nhắc đến như biểu tượng của khát vọng, ý chí, sự chuyên nghiệp và tinh thần không bao giờ đầu hàng. Theo các bạn, nếu Roberto Martinez có những điều chỉnh, chiến thuật khác hoặc thay đổi vai trò của Ronaldo sớm hơn, liệu Bồ Đào Nha có thể tiến xa hơn tại World Cup 2026? Và theo bạn, Cristiano Ronaldo có xứng đáng được xem là cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử bóng đá, dù chưa một lần nâng cao chiếc cúp vàng World Cup? Hãy để lại quan điểm của mình dưới phần bình luận. Sky Nha Trang sẽ đọc tất cả những ý kiến thú vị và cùng trao đổi với các bạn trong những video tiếp theo. Nếu yêu thích những video phân tích chuyên sâu, những câu chuyện phía sau sân cỏ và các góc nhìn khác biệt về World Cup 2026, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Sky Nha Trang và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn tất cả các bạn đã luôn đồng hành cùng Sky Nha Trang. Xin chào và hẹn gặp lại ở những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo của World Cup 2026.